Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chuyên sâu cho các bạn. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn bàn tay của một anh. Thì anh này sinh năm 1979 và năm nay anh ấy 43 tuổi ha. Thì đầu tiên mình xét vào cái tướng tay của anh ấy ha. Nếu mà không để ý thì sẽ dễ là hiểu lầm rằng cái tướng tay của anh ấy là cái tướng tay hình vuông ha. Nhưng mà ở đây thì mình đã so sánh hết tất cả các bàn tay của anh ấy, từ bàn tay trái và bàn tay phải, thì mình sẽ thiên hướng là đây là lòng bàn tay đa giác nhiều hơn là hình vuông nhá. Đó. Hướng về cái tuyếp lòng bàn tay đa giác nhiều hơn. Đó. Thì người mà có cái lòng bàn tay đa giác á, thì là một người đầy năng lượng, nhiệt huyết, có trách nhiệm, không thích ngồi ở nhà, thích tự do, ghét người khác bảo phải làm gì ha. Lòng bàn tay đa giác thì nó sẽ có thêm những cái đặc điểm của người mà có cái lòng bàn tay hình vuông thêm. Và ở đây anh luôn muốn có cơ hội để thay đổi, để cải thiện mọi thứ, sẵn sàng chấp nhận những thử thách, thỉnh thoảng có thể cảm thấy lo lắng nhưng cũng sẽ phục hồi nhanh chóng. Đầu các ngón tay hình thìa này ha, nó hơi bo cong xuống ạ. Thì thể hiện tính cách vui vẻ, hài hước, thông minh, có nhiều sáng tạo. Ngón tay dài hơn lòng bàn tay. Ở trong cái bức hình kia thì sẽ dễ thấy được cái ngón tay của anh ấy dài hơn cái lòng bàn tay của anh ấy ha. Lát hồi mình sẽ chuyển một số hình thì mọi người sẽ thấy rõ hơn. Thì thể hiện là tâm tư hướng nội, coi trọng tinh thần, thích sự tự do, trong tâm hồn, thích nghiên cứu chuyên sâu về một vấn đề gì đó và có quan hệ xã hội khá là tốt. Ngón tay cái to đây, dài, đủ tiêu chuẩn ha. Đây, anh ấy cũng đã đạt được cái mức tầm 10/10 rồi nha. Đó, thì thể hiện anh có cái trí tuệ, suy nghĩ sâu sắc, tính cách cởi mở, độc lập, phóng khoáng, có ý chí nghị lực vươn lên và dễ thích ứng với xã hội, có can đảm và sống có lý trí. Đầu ngón cái tròn bự đây ha, đây. Đó, thì nó cũng thể hiện cái sự quyết đoán, mạnh mẽ, nói được làm được. Đốt thứ hai ngón giữa dài hơn đốt thứ nhất. Đây, để mình chuyển qua cái hình kia thì mọi người sẽ thấy rõ hơn nhá. Đây ha, hình này thì mọi người sẽ thấy rõ hơn này. Đốt thứ hai ngón giữa này. Đó. Người mà có cái đốt thứ hai ngón giữa dài hơn đốt thứ nhất á, thì người ta sẽ có đặc tài, có năng khiếu về một công việc nào đó. Nếu mà làm về công việc đó thì người ta dễ đạt được cái thành công. Ngoài ra người mà có cái đốt thứ hai mà nó dài hơn đốt thứ nhất á, thì người ta cũng sẽ thiên về cái tình cảm nhiều hơn là cái ý chí. Trong tình cảm thì người ta rất là dễ yếu đuối, rất là dễ mũi lòng, thậm chí là có cả cái sự cả nể nữa nha. Đó. Đấy. Ngón trỏ nghiêng này. Đó, cả hai bàn tay của anh thì đều có cái ngón trỏ khá là nghiêng. Ngón trỏ mà nó nghiêng thì nó sẽ thể hiện lập trường của bản thân, dễ bị lung lay, thiếu định kiến. Tuy nhiên ngón trỏ ở đây của anh nó lại là đây, nó khá là dài và nó đủ tiêu chuẩn, nó đủ cái độ lớn luôn. Đó. Thì thể hiện anh luôn muốn làm chủ bản thân, làm chủ cuộc sống, có năng lực chỉ huy lãnh đạo khá là tốt. Ngón áp út đây ha. Thì ngón áp út này mà nó có cái độ dài bằng ngón trỏ này thì thể hiện nó ngắn nha, nó chưa đủ độ dài tiêu chuẩn đâu. Tại vì anh này đang để chụp cái thế là cái bàn tay nó hơi nghiêng xuống nên mọi người sẽ khó là xem. Ở đây ngón áp út ngắn nè. Đây mình chuyển qua cái hình này lại thì mọi người sẽ thấy rõ hơn cái ngón áp út của anh đây. Đấy. Đây, cái ngón áp út của anh khá là ngắn ha. Đó, nó chưa đạt được cái độ dài tiêu chuẩn ha. Nó phải lên đến đây này thì nó mới đạt đủ cái độ dài tiêu chuẩn nha. Đó. Nó hơi thiếu một tí xíu ạ. Thì nó cũng thể hiện là cái tầm nhìn xa trông rộng của mình nó khá là hạn hẹp, kém về nghệ thuật và thẩm mỹ. Ngón áp út thấp hơn ngón trỏ thì chủ ham làm để có công danh, có sự nghiệp. Nhược điểm ở đây là khá là nhún nhường, nên bỏ qua nhiều cái cơ hội, bù lại thì lại có được nhiều cái sự thiện cảm của mọi người ha.
Ở đây thì mọi người có thể nhìn thấy là cái ngón áp út với ngón trỏ này thì nó bằng nhau ha, nhưng mà đây mình so sánh ở trên phương diện là cả hai bên ngón ha, rồi và chia trung bình ra nha. Đó, thì cái ngón áp út này nó sẽ ngắn hơn cái ngón trỏ. Đó, mọi người nào mà nghiên cứu về tướng học mà về phần tướng tay á, thì phải để ý khi mà mình xét về tướng tay để về phán đoán về tính cách của một con người á, thì mình phải xét ở phương diện cả hai bàn tay và so sánh nha, chứ không nên xét ở trên phương diện một bàn tay nha. Đó, thì nó sẽ có độ chính xác hơn. Ngón út ở đây ngắn hơn tiêu chuẩn ha. Đấy, ngón út mà nó ngắn hơn tiêu chuẩn thì thể hiện anh có cái lối sống chan hòa, tốt bụng, khá là dè dặt, ít nói, thường ít bộc lộ tính cách với ra bên ngoài, hiếm khi tham gia các hoạt động ở bên ngoài tập thể, nên đối với người mới quen thì họ nghĩ anh khá là khó gần. Chính cái sự rụt rè, e ngại sẽ khiến anh mất đi nhiều cái cơ hội của cuộc đời. Anh đặt kỳ vọng rất cao vào những người mà anh tin tưởng, nhưng khi không được đáp ứng thì anh sẽ không giấu nổi cái sự thất vọng. Anh biết cách quan tâm, chăm sóc người khác, trung thực nhưng đôi khi khá là bướng bỉnh, nhiều lúc cực kỳ cứng đầu, không phân biệt đúng sai. Trong tình yêu thì khá là nồng nàn, sôi nổi, sẵn lòng làm mọi việc vì người mình thương, nhưng quá nhẫn nhịn, chịu đè nén, nên ở trong cuộc sống cũng như ở trong cái vấn đề hôn nhân thì khó mà đạt được cái sự hạnh phúc và viên mãn. Ngón út ngắn quá thì chủ quan hệ, xã giao với bạn bè sẽ rất là dễ bị thua thiệt. Mà ở đây anh lại còn có những cái khe hở của những cái lóng này nó rất là lớn này. Đấy, khe hở ở ngón giữa và ngón trỏ thì thể hiện không câu nệ tiểu tiết, không muốn bị quy luật ràng buộc, tư tưởng tự do, mạnh mẽ, không thích bị người khác can thiệp hoặc là phê bình. Cái gò hỏa tinh của anh khá là cao và đầy đặn này, ở cả hai bàn tay luôn á, thì nó thể hiện là đôi khi là dễ nóng nảy bất thường nha. Đó, nóng tính bất thường á. Ở đây anh có cái đường sinh đạo đậm, rõ nét, sâu, bàn tay khí sắc hồng hào thì thể hiện cái sức khỏe, cái thể chất khá là tốt ha. Đây. Tuy nhiên cái đường sinh đạo này về cái mé đằng sau này thì nó cũng chưa có thật sự là nó tốt đâu nha. Lát nữa em sẽ nói chuyên sâu về cái vấn đề này ha. Đó. Tuy nhiên ở đây thì anh cần chú ý thêm giúp em về các dấu hiệu bệnh tiềm ẩn trong cơ thể, thì nó sẽ liên quan đến vấn đề là thận này, tiết niệu này, bàng quang này. Đây ha. Hình anh ấy chụp cũng chưa được rõ nét lắm, mọi người cố gắng nhìn nha. Đó. Nó đóng cái đảo khá là to ở những cái khu vực mà gần dưới gò địa này. Vấn đề về thận, tiết niệu, bàng quang này. Đó, đây. Tay này thì nó sẽ nhìn rõ hơn một tí này. Đấy. Ha. Đấy, nó đang có xu hướng đóng hết lại này. Đó, thận, tiết niệu này, bàng quang này. Đó. Ngoài ra ở đây là còn có dễ làm việc quá sức dẫn đến mất ngủ, mệt mỏi, suy nghĩ và áp lực nhiều nha. Đó, đây này. Đấy, dễ mệt mỏi, mất ngủ, áp lực, suy nghĩ nhiều. Đó. Ngoài ra dễ còn có huyết áp, đau đầu, chóng mặt, đại tràng, gan và mật nhé. Đó. Đây. Vấn đề về huyết áp này. Đây có đường, cái đường mà đường gan đạo á. Ngoài ra ở đây thì anh cần chú ý thêm các cái nạn té cao, tai nạn xe cộ bất ngờ và dễ bị các vật nhọn gây thương tích. Những cái nạn và trở ngại mà anh phải trải qua là nó sẽ vào các năm này, 7 tuổi này, 10 tuổi này, 13, 15,
20, 27, 28, 35, 37, 38, 43, 46, 47 và 52 nha. Đó. Đặc biệt ở đây thì anh chú ý là tầm giai đoạn khoảng chừng 46, 49 thì sẽ có cái nạn khá là lớn. Do lúc này cái đường sinh đạo của anh nó bị đứt đoạn. Đó. Tuy nhiên cái đường sinh đạo này nó vẫn có được nối lại, nhưng mà không vì thế mà anh được phép chủ quan, thì anh phải nên cố gắng kêu cầu gia tiên để được độ cho cái bản mệnh của mình. Gò kim tinh của anh thì nó bị hõm nhiều chỗ thì nó cũng sẽ thể hiện rằng cái gia đạo của bản thân mình nó không tốt, hay có chuyện buồn xảy ra và khiến anh buồn phiền. Thì vào các năm 28, 30, 35, 38, 42, 45, 48 và 50 đến 53 thì dễ có chuyện buồn trong gia đạo ha. Về hôn nhân cũng như tình duyên thì ở đây là anh có cái đường tâm đạo khởi điểm khá là cao đây, từ cung khôn này. Đó. Đi vào thì nó chủ về cái tâm tư tình cảm của anh nó rất là phong phú, biết quan tâm đến người bạn đời, coi trọng cuộc sống, niềm vui trong gia đình. Tuy nhiên cuối đường tâm đạo lại rẽ nhánh rất là đậm đi xuống chặng đường chỉ đạo, cho thấy bản thân anh sống quá là tình cảm, dễ bị cái tình cảm lấn át mà đánh mất đi cái lý trí. Nếu mà trong cái cuộc sống hôn nhân hoặc là ở trong vấn đề và gia đình á, mà anh gặp cú sốc về tâm lý á, đó, thì rất là dễ bị suy sụp về tinh thần. Ở đây cái đường tâm đạo cái giai đoạn 24, 26 tuổi ha, đây. Đó. Nó bị đứt ở ngay cái đoạn này. Đây, nó còn có một cái đường khác nó cắt qua nữa, thì cũng thể hiện giai đoạn này cái tình cảm của anh nó sẽ có cái sự buồn bã, chia ly và xa cách. Từ 34 đến 36 thì đường tâm đạo đóng cái khung hình ô vuông ha. Đó, qua cái hình này thì sẽ thấy rõ hơn này. Đây, đóng khung cái hình ô vuông ở cái đó. Thì thể hiện có cái sự kìm nén ở trong vấn đề tình cảm vào các năm 24, 26, 35, 38, 40, 42, 43 và 45 thì anh rất là dễ gặp những cái sóng gió ở trong cái vấn đề tình cảm cũng như hôn nhân. Đó. Ngoài ra từ những cái độ tuổi mà từ 38, 39 tuổi đổ đi đây này, thì có rất là nhiều những cái đường gạch xiên xuống cái này, thể hiện là cái giai đoạn này là cái tính khí của anh nó thất thường. Anh quá là chú trọng về cái vấn đề về sự nghiệp của bản thân á, mà đôi khi quên đi cái vấn đề tình cảm của mình nha. Đó, hơi vô tâm tí trong cái giai đoạn mà quá quan tâm đến vấn đề sự nghiệp này đó. Thì ở đây anh có đến 4 đường hôn nhân. Đây. Người mà có nhiều đường hôn nhân cũng thể hiện cho thấy cái sự đào hoa, thu hút người khác giới của bản thân mình ha. Ngoài ra cũng có thể thể hiện là cái tình cảm của người ta rất là dạt dào luôn á. Đó. Thì ở đây có 2 đường hôn nhân dưới 23 tuổi, một đường từ 23 đến 25 và một đường từ 25 đến 28. Thì trong đó có 3 đường hôn nhân rất là rõ nét, thì thể hiện khả năng anh sẽ có 3 mối tình khá là sâu sắc. Người có nhiều đường hôn nhân nếu không cố gắng kiểm soát bản thân và không cố gắng hết mình vì gia đình thì rất là dễ gãy gánh. Ngoài ra, nếu như mà anh kết hôn ở cái đường hôn nhân thứ 3 từ 25 đến 28 tuổi thì khá là tốt. Đó. Nhưng mà cho dù anh có kết hôn ở giai đoạn nào đi chăng nữa thì anh cần phải cố gắng khắc phục được nhược điểm của bản thân, cố gắng vượt qua được những cái mốc
thời gian sóng gió thì cuộc hôn nhân của bản thân mình vẫn sẽ luôn được trọn vẹn nha. Nói về cái phần hôn nhân của anh ấy thì mình sẽ nói luôn về cái phần gia đạo của anh ấy luôn. Thì ở đây anh ấy có ngón trỏ kề vào cái ngón giữa này. Đấy. Thì nó sẽ thể hiện được rằng anh nhận được rất là nhiều những cái sự yêu thương, quan tâm từ gia đình ruột thịt. Tuy nhiên cái gò của kim tinh của anh á, nó có cái vân tốn châm này ha. Ở trong cái mật mã vân bàn tay của Gia Cát Khổng Minh á, thì đây người ta gọi là vân tốn châm. Thì nó sẽ thể hiện là dễ xung khắc với anh em trong gia đình. Ngoài ra ở giữa hai ngón này này, nó đều có cái khoảng khe hở, thì nó cũng thể hiện rằng là dễ có cái sự khoảng cách về địa lý, và anh em trong gia đình dễ bị phân tán nha. Đó, không ở gần nhau á. Ngón áp út kề và gục hẳn vào ngón giữa đây. Đó, thì thể hiện rằng cái người bạn đời của anh rất là yêu thương và quan tâm đến anh hơn cả bản thân của mình, và khá là dựa dẫm vào anh. Hai người sẽ cùng nhau sát cánh trong bất kỳ mọi hoàn cảnh hay khó khăn nào đi chăng nữa. Thì ở trong gia đình hai vợ chồng có xu hướng khá là ngang nhau. Đây, do cái đốt thứ ba ngón giữa này và cái ngón áp út này nó khá là ngang nhau. Và đôi khi thì vợ sẽ có cái xu hướng lấn át anh, và anh cũng rất là biết cách nhịn vợ. Đó, thì ở đây không có số nhờ vợ nha, tuy cũng nhờ được nhưng mà không có nhiều. Đó, ngoài ra hai cái ngón này mà nó ngang nhau quá thì nó cũng thể hiện rằng trong cuộc sống đôi khi nó có những cái sự khắc khẩu và bất đồng quan điểm nữa nha. Đó, ngón út ngắn hơn tiêu chuẩn. Đây, thì thể hiện con cái ngoan, biết nghe lời, và cái ngón này nó cũng có cái xu hướng nó áp sát và nó cong về hướng cái ngón áp út này thì nó sẽ thể hiện rằng tâm con cái sẽ hướng về ba mẹ. Tuy nhiên sẽ lại khá dựa dẫm vào bố mẹ. Đốt thứ ba ngón út phình to thì con cái khá hậu vận, sẽ dễ nhờ con về vật chất. Tuy nhiên thì cũng cần chú ý cái tam giác ở trong đây, cái ngón út này, nó thể hiện rằng về sau này thì con cái nó sẽ gặp đến vấn đề về thị phi, kiện tụng và pháp lý nha. Đó, thì anh chú ý vấn đề đó. Về cái sự nghiệp cũng như là về cái tài lộc. Đây, thì ở đây anh có cái đường sự nghiệp bắt đầu từ cái gò mộc tinh đi thẳng ha. Đây, cái đường này hay còn gọi là cái đường chí đạo này. Đó, kết thúc tại gò hỏa tinh. Đó, thì thể hiện cái sự thông minh, lanh lợi, thích tự quyết tự làm, không muốn nhờ vả đến ai. Đã muốn làm gì thì anh sẽ quyết làm cho bằng được, và ít khi chịu lắng nghe lời khuyên của người khác hay phản kháng, khá là thực tế, ăn ngay nói thẳng nên rất là dễ mất lòng. Ở đây thì anh sẽ thích hợp với những cái công việc tự do thoải mái và không thích bị gò bó. Đó, anh có cái đường định mệnh xuất phát từ đường sinh đạo đi lên. Đường này ha. Đó, hầu hết nó đều xuất phát từ cái đường này đi lên nha. Mình vẽ xong hết rồi mình sẽ nói luôn một thể cho dễ nha. Đây ha, cái đường công việc của anh này nó sẽ xuất phát từ cái đường sinh đạo đi lên là cái đường màu đen. Cái đường màu đỏ này là cái đường vận may cũng như cái đường tài vận của anh. Cái đường màu xanh này này, đó là cái đường thể hiện cho cái sự thành công cũng như cái tài lộc của anh được mọi người công nhận ha. Đó, ngoài ra những cái đường màu vàng này này, đây là những cái đường mà phản kháng nha. Đây mình có đổ ở đây là cái đường này.
Đây cái đường màu đó, đây là những cái đường phản kháng, màu vàng là những cái đường phản kháng này, những cái đường khó khăn ở trong công việc này. Đó, những cái đường này là đường thoát tiền này. Đó. Ha. Đây. Cái đường thoát tiền này. Mình phải chú ý nha. Thì anh có cái công việc chính bắt đầu từ những năm 25, 26 và những cái công việc này đều là do bản thân của anh tự thân lập nghiệp dựa vào cái sự nỗ lực của bản thân mình mà có. Thì anh sẽ làm đến 34, 35 tuổi. Từ 34, 35 tuổi đây ha. Đây, cái giai đoạn này đó. Từ 34, 35 tuổi thì anh tiếp tục làm một cái công việc khác cho đến tầm 45 tuổi. Từ những cái năm 24, 27, 28, 29 là anh đã có nhiều những cái nguồn thu nhập phụ đi kèm. Đây ha. Đấy, nó đi kèm song song chung với nhau này. Đó. Do ở đây anh có cái đường thương mại đây. Cái đường màu đỏ này gọi là cái đường thương mại, cái đường may mắn hoặc là cái đường tiền tài đấy. Đây, ở trên ngay sau cái giai đoạn mà từ 45 tuổi đổ lên thì cái đường tiền tài của anh này nó đã xuất hiện đường thác đổ này. Đó, cho thấy rằng về cái hậu vận của anh sẽ thu được những cái nguồn tiền tài lộc khá là nhiều nha. Đó. Và ngoài ra ở đây nếu mà anh làm về cái ngành kinh doanh và buôn bán đó nha, thì nó sẽ rất là thuận này. Hai cái gò bên chỗ Thái Dương và cái chỗ thổ tinh này, thủy tinh này nó đã nổi rất là cao rồi. Đó. Mà ở đây cái đường thương mại nó còn nhiều như thác đổ như thế này nữa, thì nếu mà anh làm về cái lĩnh vực kinh doanh buôn bán thì nó sẽ rất là thuận đó. Nên anh có thể thử sức ở trong cái ngành nghề này nha. Đó, càng về sau cái hậu vận thì cái con đường tài lộc của anh nó ngày càng khá. Gò mộc tinh cao có vân chữ điền thì chủ dễ có lộc về đất đai nha. Đây. Đó. Mà đất đai này sẽ là đất đai được thừa hưởng nha. Tuy nhiên ở trên minh đường mé bên tay phải đây thì anh lại xuất hiện cái dấu X. Dấu X này nó lại chia thành hai cái nửa tam giác là 60, 40. Không, cái này thậm chí là nó lên đến 80, 20 luôn á. Thì chủ ở trong cuộc đời anh á, nó sẽ có cái sự thất bại về vật chất do cái sự tin người của bản thân mình. Ví dụ anh bỏ ra 100 triệu thì anh sẽ mất khoảng 80 triệu nha, tùy thuộc vào cái số vật chất mà anh bỏ ra. Tuy nhiên ở đây thì dù thất bại thì anh vẫn sẽ làm lại được nha. Là nhiều đây, anh có khá là nhiều những cái đường thoát tài đi ra ngoài này. Đó, mà ở đây thì anh tiêu pha cũng khá là thoáng tay, nên bản thân mình phải biết kiểm soát lại chi tiêu nha. Vào các năm 28, 29, 30, 31, 34, 35, 44, 45 thì sẽ có những cái sự khó khăn, trở ngại hoặc là thay đổi trong công việc. Chú ý năm 40, 42 thì sẽ có cái sự thất thoát tiền bạc đây nè. Về cái phần hậu vận á, sẽ có những cái sự thất thoát về trong vấn đề tiền bạc á. Ngoài ra về cả những cái năm mà ngoài 60 này, 60 tuổi đổ đi này, cũng xuất hiện những cái đường thoát tài này. Đó. Thì nhận xét chung về cái tướng tay của anh á, thì hiện tại thì anh khá là thuận trên cái con đường tài vận của mình. Với cái tay này thì một lần nữa em khuyên thì anh nên theo con đường kinh doanh thì nó sẽ rất là thuận, càng về hậu vận thì càng tốt. Nhưng đôi khi mình không nên lo tìm kiếm cái sự tài lộc quá mà quên đi cái gia đình của bản thân mình. Tại vì cái ngón giữa của anh ấy khá là thẳng nha. Cái ngón giữa này mà nó mà thẳng như vậy thì chủ đôi khi anh rất là vô tâm đối với những cái người xung quanh của mình á. Đó. Ngoài ra thì còn phải cần cố gắng tu tâm, tu đức và năng phóng sinh hơn nữa, để khi nạn ứng thì mình sẽ được nhẹ đi nhất là nhiều nha. Đây, chú ý cái nạn mà em có nói là cái nạn nặng đây này.
Đó, một lần nữa thì chúc anh luôn mạnh khỏe và may mắn. Thì video của mình xin kết thúc tại đây. Xin hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào tạm biệt các bạn.